Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với video của chúng tôi. Ở video thứ hai này chúng tôi xin giới thiệu cho các bạn về mô hình lốt 400 cho một hệ thống rất quan trọng trong hệ thống cơ điện trong một tòa nhà, tức là hệ thống điều hòa không khí và thông gió. Ở hệ thống này thì rất bao gồm rất nhiều những hệ thống nhỏ như hệ thống cấp nước lạnh, hệ thống cấp nước nóng này, hệ thống cấp gió lạnh này, hệ thống gió thải, hệ thống hút khói, hệ thống tăng áp, thậm chí có cả hệ thống hút khói bếp. Thì mình sẽ đi vào lần lượt từng hệ thống một. Thứ nhất là hệ thống cấp nước lạnh, được chỉ trên hai màu xanh da trời và xanh thẫm trong mô hình. Tức hệ thống cấp nước lạnh thì sẽ bao gồm là hệ thống điều hòa chiller giải nhiệt nước và chiller giải nhiệt gió. Đối với công trình bên mình đang triển khai là công trình 68 tầng, thì những hệ thống như chiller giải nhiệt gió thì không đủ công suất để có thể cấp lạnh cho toàn bộ 68 tầng. Vì vậy, giải pháp dùng hệ thống chiller giải nhiệt nước là giải pháp tối ưu. Thì hệ thống cấp nước lạnh thì nước lạnh sẽ từ chiller ở phía tầng dưới, tức là tầng hầm, sẽ được bơm ở phía dưới tầng hầm tăng áp lên và đi đến con bơm trung chuyển, tức là transfer pump ở tầng 48. Đây là tầng 48. Trước khi vào transfer pump thì bơm sẽ đi qua bộ trao đổi nhiệt dạng tấm, và tiếp theo trung chuyển bơm lên các tầng phía trên tầng 48, tức là các tầng từ 49 trở đi. Đối với hệ thống cốc nước nóng thì cũng tương tự như vậy. Nước nóng được đun nhờ boiler và sẽ được bơm tăng áp ở dưới tầng hầm cấp lên tầng 48. Lên tầng 48 thì ống nước nóng tức là hai ống màu vàng và màu đỏ này sẽ đi vào bộ trao đổi nhiệt và sẽ đi vào ống cấp nước nóng và sẽ đi theo ống cấp nước nóng vào bơm tăng áp cũng lên các tầng trên tầng 48, tức là tầng 49 trở đi. Và trên tầng này có 2 con AHU, 4 con AHU thì nước lạnh từ bơm cũng sẽ đi vào AHU, nước nóng cũng tương tự, cũng đi vào AHU qua hệ thống cụm van điều chỉnh cho HU vào AHU, và từ HU sẽ cấp gió lạnh đến các tầng. Đấy căn bản là vì vậy đây là nguyên lý căn bản của hệ thống cấp nước lạnh và cấp nước nóng cho tầng 48. Thứ hai, mình sẽ trình bày cho các bạn là phần cấp gió. Cấp gió là trong điều hòa không khí là một hệ thống rất phức tạp, nó gồm rất nhiều loại gió. Ví dụ gió như ở những bộ xử lý không khí thì gió ra khỏi bộ xử lý không khí như HU đây sẽ là gió lạnh. Đối với HU thì gió lạnh sẽ cấp cho những công trình đặc biệt to, đặc biệt lớn như là hội nghị này, khách sạn này, trung tâm thương mại, văn phòng. Vì đây là tháp văn phòng thì dùng HU là rất hợp lý. Thì HU sẽ cấp gió lạnh theo ống gió vàng đây, cấp đến trục kỹ thuật và đi lên và đi. Các ống gió này sẽ cấp cho các tầng trên và tầng dưới tầng 48, phù hợp với công suất của AHU. Thứ hai là hệ thống gió tươi. Hệ thống gió tươi là hệ thống cấp gió bổ sung từ ngoài vào. Gió tươi sẽ từ ngoài đi qua cửa louver đây. Cửa louver sẽ vào hộp gió đi theo ống gió tươi vào cửa gió tươi của AHU. Phía trước là có hệ thống van gió điều chỉnh. Như vậy, hệ thống nước lạnh, hệ thống nước nóng, hệ thống gió lạnh, hệ thống gió tươi nó sẽ cấu thành nên hệ thống điều hòa không khí. Điều hòa không khí, chúng ta hiểu nôm na là sẽ làm điều hòa chất lượng không khí trong phòng. Còn vế thứ hai của hệ thống điều hòa không khí thông gió chính là hệ thống thông gió. Hệ thống thông gió thì sẽ gồm các loại hệ thống sau, tức là hệ thống hút gió thải, hệ thống tăng áp, hệ thống hút khói và hệ thống hút gió bếp.
Đầu tiên chúng ta đi vào hệ thống gió thải. Hệ thống gió thải thì sẽ nhờ quạt gió thải sẽ hút gió từ các nhà vệ sinh ở cái tầng dưới theo ống gió đến hộp gió trung gian rồi thổi ra ngoài. Hệ thống tăng áp. Hệ thống tăng áp là hệ thống chuyên dùng cho sự cố để tăng áp cho khu vực thang bộ. Thì hệ thống tăng áp sẽ bao gồm quạt tăng áp lấy gió tươi, thổi gió xuống các thang bộ ở các tầng để tăng áp để trong trường hợp sự cố. Hệ thống hút khói hành lang cũng là hệ thống hút khói cho sự cố. Đây là hệ thống bắt buộc trong các công trình nhà cao tầng. Thì đây là quạt hút khói sẽ hút khói từ các tầng theo ống gió đi đến các hộp gió trung gian và thổi ra ngoài. Tiếp theo hệ thống gió bếp. Hệ thống gió bếp là hệ thống chuyên dùng cho nhà bếp. Hút khói từ các bếp nấu hút lên và thải ra ngoài. Như vậy là tôi đã giới thiệu cho các bạn về các hệ thống điều hòa không khí cơ bản trong khóa văn phòng này. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về mô hình lốt 400 của hệ thống điều hòa không khí. Với mô hình lốt 400 thì như video trước tôi đã giới thiệu, nó gồm hai phương diện. Phương diện thứ nhất là các chi tiết thiết bị phải đặt lốt 400 và phương diện thứ hai là thông tin thiết bị với mức độ chi tiết phải đặt lốt 400. Nên tôi đi vào phần thứ nhất là độ chi tiết của thiết bị trong mô hình. Thì điều hòa không khí nói chung có các thiết bị chính. Thứ nhất là bơm. Đây là con bơm đặt lốt 400 các bạn. Đây là bơm nước nóng đặt lốt 400, các bạn có thể theo dõi. Chi tiết bề ngoài rất chi tiết. Đối với chi tiết như thế này thì những phần mềm trong Revit không thể làm được. Cần để có đến sự hỗ trợ của các phần mềm chuyên thiết kế 3D như là Inventor, NX, Cassia. Đây là con bơm chúng tôi lấy theo catalog của Gramford. Thứ hai là van. Đối với van thì van phải đặt lốt 400. Đặt lốt 400 thì yêu cầu mặt đích kết nối phải được kết nối bằng bu lông trên mô hình. Thực tế là bao giờ cũng kết nối bằng bu lông, nhưng trên mô hình cũng phải kết nối bằng bu lông. Sẽ bao gồm bu lông, đai ốc và vòng đệm. Các bạn có thể thấy tất cả các loại van trong phòng bơm này đều đặt lốt 400, đều kết nối bằng bu lông. Đây là van cổng, đây van điều khiển, đây là van đây là y lọc, đây là kết nối mềm, số đơn, đây là mặt đích mù cũng kết nối bằng bu lông. Thứ hai là tiếp theo là bộ trao đổi nhiệt dạng tấm, các bạn nhìn thấy rất chi tiết. Các tấm bố trí thành chuỗi như thế này, mặt đích kết nối. Riêng đối với hệ thống này thì cần có bảo ôn. Tôi đã tạm thời tôi ẩn bảo ôn đi bởi vì để cho các bạn nhìn thấy mức độ chi tiết của van. Bởi vì thực tế là van cũng phải được bọc bảo ôn, nên khi bọc bảo ôn vào thì các bạn không nhìn thấy được một con van hoàn chỉnh. Đây là cụm phòng bơm cấp nước nóng. Đối với cấp nước lạnh thì cũng tương tự, các thiết bị cũng tương tự, cũng là van, là bộ trao đổi nhiệt, cũng là bơm. Đối với đây là đối với hệ thống cấp nước, còn bắt đầu hệ thống cấp gió. AHU thì cũng có thể hiểu là thiết bị phần nước, cũng có hiểu cái phần gió, nó có các đầu lấy nước và đầu lấy gió. Thì đây là AHU đặt lốt 400. Đây là cửa gió có gắn VCD đây.
Thì như theo nguyên lý tôi nói là HU sẽ cấp gió lạnh theo ống vàng đi đến các trục, thì con HU này đạt lốt 900. Đây là các cụm van trên cụm van điều khiển cho HU. Đây là khớp nối mềm, đây là van bướm tay quay, rất chi tiết, bu lông kết nối đạt lốt 900. Đây là van điều khiển, van bướm tay quay. Đối với phần hệ nước thì tôi đã giới thiệu cho các bạn về mức độ chi tiết của một thiết bị. Bây giờ tôi giới thiệu cho các bạn về thông tin chi tiết theo lớp 400. Cái thông tin chi tiết, tôi ví dụ tôi lấy một cái van điều khiển với Deep Family. File lớp 400 thường là khá nặng bởi vì có rất nhiều chi tiết phức tạp. Đây là một con van lốt 400, đây là bu lông mặt bích, thân van, hộp điều khiển. Ở đây thì các bạn sẽ thấy rất nhiều thông số chi tiết kết nối, ví dụ bán kính của thân này, độ cao thân này, bán kính kết nối này, rất đầy đủ. Đây các chủng loại, kích thước đến là 100, 65, 80, rất đầy đủ. Các bạn ra ngoài thì sẽ thấy là thông số vị trí của van trong mô hình. Chẳng hạn đây, mình tích vào con điều khiển thì sẽ có nó nằm tầng 48 này, cách sàn hoàn thiện là 615 này, model là 1305F này, rất nhiều thông số. Giai đoạn lắp đặt là lắp đặt mới. Bây giờ chúng tôi sẽ giới thiệu về mô hình lốt 400 hệ thống ống gió. Hệ thống ống gió thì thành phần chính của nó là quạt. Đây là một quạt tăng áp. Đây là quạt lốt 400. Tôi có thể khẳng định đây là lốt 400 vì ngoài hình dáng bên ngoài là đạt lốt 400. Thứ hai là vấn đề bên trong, các bạn nhìn thấy cái ánh đổ bóng thì nó sẽ gồm cánh và động cơ. Tôi sẽ ẩn đi các bạn theo dõi. Hoặc tôi phải edit family thì nó sẽ gồm nhiều phần. Đây là vỏ quạt, mặt bích kết nối, đây là động cơ quạt và cánh quạt, đây là hình dạng đã đạt lốt 400. Thứ hai là một cái thành phần không thể rất quan trọng trong hệ thống thông gió là bộ tiêu âm. Đây là bộ tiêu âm theo đúng catalog lốt 400. Ngoài bộ vỏ bằng tôn này, ở trong còn có các lớp tiêu âm. Các bạn có thể xem kỹ. Đây, các lớp tiêu âm bằng bông khoáng, rất chi tiết, theo đúng catalog của nhà sản xuất. Tiếp theo là hệ thống ống gió. Các bạn nhìn thấy trên thực tế ống gió thường chế tạo là những đoạn khoảng 1 mét và được ghép nối nhau bằng mặt bích, thì chúng tôi đã thể hiện các đoạn mặt bích rất chi tiết như thực tế. Như thế này thì ta mới có thể coi là lốt 400. Tức là ta có hiểu nôm na lốt 400 là gần với thực tế nhất. Tức là nó phục vụ cho công tác thi công bảo dưỡng rất là tiện. Từ một kỹ sư nhìn vào mô hình này, họ có thể biết cách, thứ nhất là giám sát thi công, thứ hai là đặt hàng, rất là tiện. Các mô hình lốt 200, lốt 300 không thể làm được công việc đấy, rất đơn giản. Ngoài ra hệ thống thông gió sẽ gồm các hộp gió trung gian này, cửa gió rất quan trọng, đặt lốt 400. Thường lốt 200, 300 thì những cái cửa gió này không thể làm được khe, nhưng lốt 400 làm khe cửa gió là bắt buộc. Về sau nếu ở những cái cấp cao hơn, họ có thể tính lưu lượng cửa gió. Về sau chạy mô hình hóa năng lượng thì những cái đấy là tiêu chuẩn rất cao của Việt Nam chưa áp dụng, mới chỉ có quốc tế được. Tiếp theo tôi xin giới thiệu về thông tin
lốt 400. Đây là thông tin ví dụ thông tin liên quan edit, các bạn nhìn thấy rất nhiều thông tin vật lý, hiệu suất 69.3, tốc độ đầu ra 14.8 14.78 mm/giây, tốc độ quạt nhân 50 rpm, lưu lượng gió này 18.1 m/giây. Còn đây là vị trí của quạt trên mô hình cũng như các thiết bị khác, nó lắp đặt ở tầng 48. Cao độ hoàn thiện sàn là 6,5 m, tức là 6.560 mm. Giai đoạn lắp đặt mới. Vì vậy, để đạt được mô hình lớp 400 thì một vấn đề nữa chúng ta cần phải lưu ý, đó là hệ thống ti treo giá đỡ. Đây là sự phân biệt rất lớn giữa lớp 400 và các mức độ cấp thấp hơn. Đây là hệ thống lớp 400 cho hệ thống ti treo cho ống nước. Đây là hệ thống ti treo cho ống nước thì vì đây là phòng máy ống nước khá to nên bắt buộc phải dùng thép U. Đối với ống nhỏ hơn thì dùng thép V. Ngoài ra là phải có những cái cùm Omega để cùm ống lại. Trên phải có tắc kê. Đối với ống nặng thì phải dùng thêm cái bản U này để gia cố chắc chắn hơn. Ngoài ra để đạt lốt 400 thì các bu lông, đai ốc, vòng đệm là phải đạt lốt 400. Các bạn nhìn thấy đấy. Tôi đã xem rất nhiều những số mô hình nhưng thấy vẫn không đạt được lốt 400 bởi vì các bu lông họ không đạt được lốt 400. Đai ốc lốt 400 nó phải như thực tế, tức là phải có những đầu vát như thế này thì mới đạt được lốt 400. Nói chung là hệ thống ti treo cho ống nước rất phức tạp, nó rất nhiều loại bởi vì tải trọng của hệ thống ống nước là rất lớn. Đây là điển hình cho ti treo cố định, tức là ti treo cố định theo cái hiểu là trong tiếng Anh gọi là fixed support, thì nó sẽ không dùng những cái ti treo mà nó phải dùng hàn cứng lại. Thì đầu tiên nó sẽ bằng cái thép C đây, đấy, trong hàn với một cái thép C dọc đây. Thép C dọc nó bắt những cái bu lông chi tiết đây, nó vào dầm cứng lại, cố định ống luôn. Đây là một loại ti treo rất điển hình cho những ống nước lớn. Thường là ống từ 200 trở lên thì người ta sẽ hay dùng loại ti treo này. Ti treo này không phải đặt liên tục như những ti treo mà khoảng 50 đến 100 mét người ta sẽ đặt một cái. Đấy. Tiếp theo là ti treo ống gió. Thì nói chung ti treo ống gió thì khá đơn giản so với ti treo ống nước. Về bản chất của ống gió là tôn khá nhẹ nên dù có to đến 2000 mm thì cũng chỉ dùng thép V thôi. Thép V thì ở hai bên sẽ gắn các ti treo, rồi bu lông, đệm, rồi đai ốc thứ gắn lên trên tắc kê này. Chính nhờ có những hệ thống ti treo và giá đỡ thì nó sẽ tạo thành một hệ thống điều hòa không khí đạt lốt 400, kèm theo chi tiết thiết bị thông tin cũng phải lốt 400. Vì vậy một hệ thống lốt 400, cái quan trọng là chúng ta phải xác định được cái yêu cầu của hệ thống là gì để đạt lốt 400 là gì, tức là các thiết bị phải đạt lốt 400, vật tư phải đạt lốt 400, ti treo giá đỡ phải đạt lốt 400. Đặc biệt ở trong hệ thống lốt 400, những vật liệu cơ bản như bu lông là rất quan trọng, gặp rất nhiều trong các ti treo giá đỡ. Vì vậy để triển khai lốt 400 tốt thì tôi nghĩ vấn đề đầu tiên là chúng ta phải làm chi tiết từ những cái cấu kiện nhỏ nhất, chẳng hạn như con bu lông, vòng đệm, đai ốc, từng cái bản V đây, bản U, bản C, phải dựng chi tiết ngay lúc đầu. Vì về sau thực ra đấy là những cấu kiện gặp rất nhiều trong các ti treo giá đỡ, nên chúng ta chỉ cần dựng chính xác những bản đấy thì về sau chúng ta ghép lại thì rất là thuận tiện, đảm bảo mô hình sẽ đạt lốt 400. Ngoài ra thì tất cả những cái thiết bị van
Nhớ chú ý phải dựng mặt bích đạt lốt 400, bao gồm cả bu lông. Tôi nhấn mạnh lần nữa, cái bu lông ở trong lốt 400 là rất quan trọng, rất gặp rất nhiều thiết bị gặp nó, nên chúng ta cẩn thận với những cái bu lông đấy thì chúng ta có thể triển khai được mô hình lốt 400 khá dễ dàng. Thứ ba là cái thiết bị. Thực ra là việc tìm những thiết bị lốt 400 trên thực tế là để đưa vào mô hình lốt 400 là rất là khó. Vậy chúng ta cần có sự chuẩn bị sưu tập làm sao để khi có dự án, cần triển khai dự án thì chúng ta chỉ lấy ra lốt 400. Trên đây là chúng tôi vừa giới thiệu cho các bạn về mô hình điều hòa không khí chiller lốt 400. Nói chung hệ thống điều hòa không khí lốt 400 là khá phức tạp, nên chúng ta cần rất cẩn thận, chi tiết tỉ mỉ để làm sao cho hệ thống đảm bảo mục đích yêu cầu khách hàng, khả năng kiểm soát xung đột, kiểm soát thi công, vận hành sau này được tốt nhất, đảm bảo cho khách hàng có thể hài lòng nhất với dịch vụ chúng ta cung cấp. Và sau chúng tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một hệ thống cơ điện khác cũng quan trọng không kém, đó là hệ thống phòng cháy chữa cháy. Đây là hệ thống vô cùng quan trọng và có tính an toàn rất cao. Phần giới thiệu hệ thống điều hòa mô hình hóa 3D lốt 400 hệ thống điều hòa không khí của chúng tôi đến đây là kết thúc. Thì nếu các bạn có những comment hãy để lại phía dưới, liên lạc với chúng tôi theo phía web phía dưới của video này. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi.